Ai bảo trời lạnh là phải phơi gió hả? Anh em ơi, vẫn là thời gian đó, vẫn là địa điểm đó, và tôi vẫn, mùi chữ có chọn lọc, tôi chỉ biết đọc mỗi chữ câu cá thôi. Muốn cá nhiều thì phải đi con đường mà người khác không dám đi. Bò mấy cây số cuối cùng cũng tới nơi, môi trường thì khỏi chê. Nơi này tuy camera giăng đầy ra đấy, nhưng chịu không nổi vì cá quá nhiều. Vừa tới đã thấy cá quẫy loạn, coi bộ là đi đúng chỗ rồi. Giàu sang phải liều, mà hình như đã có ông xui xẻo chạy trước rồi. Bên kia có hai ông câu cá leo cả lên núi, bị hù tới mức đó luôn. Thôi mình cũng chạy trước cho chắc, đứng ngay dưới camera kiểu này lát nữa là có người tới hốt liền. Bị mấy ông câu nói vài câu mà tự nhiên thấy sau lưng có tiếng bước chân. Thôi rút thôi anh em, rút lẹ. Tôi vòng ra sau, chơi chiêu lão làng, móc tim luôn. Bật đồ công nghệ cao, núp trong bụi đào bụi mận nửa tiếng coi người ta đi chưa. Quân đội không quản được tôi có trắng tay hay không, giờ đã có hai ông câu khác ở đây rồi, chắc là an toàn. Nhìn lại cái khúc nước kia là biết có hàng khủng trốn dưới đó, may có cái bệ đứng cho chắc chân, đúng y như dự đoán, vừa xuống là trúng ổ cá, chỉ có điều hơi hẹp, thôi về gọi ông nội mày ra đây. Lúc này có hai ông câu khác chạy tới bảo tôi đang đứng trên nhà người ta. Ủa là sao, tôi đang đứng trên mồ mà hả? Ông kia nói xạo, đây là người ta dựng cái sàn. Tôi nói xạo hả? Đây là người ta dựng cái sàn thiệt mà. Không tin thì nhìn xuống dưới đi, lừa làm gì, không phải tôi đã nhắc rồi sao? Đúng là người xưa dẫn đường, kiểu gì cũng có quả báo. Mà thôi, lỡ tới rồi thì câu cá trước đã. Chạy mấy trăm cây số tới đây, giờ về tay không là tôi buồn lắm. Làm chuyện người khác không dám làm, câu con cá người khác không dám câu. Nước sâu quá, cá cắn mà tưởng đâu mắc đáy. Ông câu bên cạnh nhìn tôi mà ghen tới phát khóc. Khoan khoan, cũng được, một em cá vực hoang dã vàng ươm.